So, hello everyone, welcome. This is a very special episode of Bar Stories. This is Rudy, the owner of this beautiful villa. And this is Gareth Evans, he's from the UK, award-winning bartender from UK. We're pleased to have you here because I know that you're gonna give us some very nice drinks, right? I hope so, yeah. Yes. This is Jung Han Lam, favorite actor, my friend. He's gonna be the guest for today. So Rudy, tell us about your house. This is your idea. It's a passion of love, or it's a love of passion. Oh, let's have a sit. Okay. It looks easy, but we love what we do. Part of that, you also designed the concept, furnitures, right? My job is designing. What do we have today, Gareth? Right, well, we're going to do two drinks. The first one, as I said, is martini. This is like my favourite sort of drinks. It's a classic vodka martini, and I think it's the best way to showcase, the best possible vodka. And then the second one I'm going to do is a longer tea-based punch, which is obviously much better for this sort of heat and nice and refreshing. Martini or tea-based punch? Yes. What do you call it? I mean, there's a name. It's a butterfly, so yeah. Butterfly. The butterfly? Yes. I'll have one of each. Okay, we can definitely do that. Got to try it all? I'll get the martini. Okay. Thank you. So two martinis and two butterflies, it seems to be. Okay, we can do that. All right. First thing I'll do is I'm going to start making the martini. Because it's pretty hot out here, I'm going to try and keep everything as cold as possible. There's pretty much a million different ways to make martinis. You know, you can add different vermouths, you can add gin or vodka, you can add bitters or any garnish. But at the end of the day, the thing it always has to be is cold. So try and get everything as cold as we possibly can. So first things first, make sure there's no excess water on there. The more ice you use, the better your finished cocktail is going to be. It's going to be nice and chilled. It's not going to be over diluted. So we'll start with that. I'm using Absolut Elix vodka. This is it's a Swedish vodka. It's using single estate winter wheat, and it's copper crafted. It's a real kind of smooth, beautiful finish in it, and it's I mean the water they use is some of the purest in the world as well. So it really is the best possible vodka you can use for this. So we want to keep it pretty simple with that, and I'm going to use a relatively small measure because we want it to stay cold to the last drop. So I'm going to use 50 millilitres per martini. And then the other ingredient in a martini is always vermouth, but in this time I'm going to use fortified wine instead. I'm going to use Lillet Blanc. Lillet Blanc? Is Lillet that Blanc. another substitute for vermouth? Sort of, yeah. So vermouth technically means wormwood, so vermouth in German. Yeah. And that means that it's got wormwood as a bittering agent in it. This doesn't. It's a French aperitif wine, which makes it slightly sweeter, but it's still got that nice herbal quality, and the sweetness works really, really well with the vermouth. So I'm going to use 20 millilitres of this, so that basically 5 to 1 for the cocktails. And then I'm going to stir it. I know that James Bond and a lot of other people would like to see their martinis shaken, but when you shake, it adds bubbles to a cocktail, which is something you'd want in maybe like a daiquiri or a really vibrant up drink. But if you want something that's smooth, elegant like this, we're going to keep it stirred. Don't need to stir it for a huge amount of time in this heat. And then I've kept these glasses nice and cold with some ice in them. So I'm just going to strain that into the glasses. Oops. Ooh. I love the glasses. Yeah, it they're looks beautiful, aren't they? fancy. One of you, one of me, and then Okay, so the second drink I'm going to make is a punch. So today, again, we're going to use the Absolut Elix, and this is something you can do at home very, very easily. You can shake this or just build it, as I'm going to do.
And it's not very alcoholic, so it's a nice thing to have, you know, out in the garden like this. It's sort of a refreshing summer cooler. Instead of the spice, I'm going to use, again, the Lillet Blanc. It has quite a lot of spice in it and adds a bit of sweetness and a kind of herbaceous note to the drink as well. For citrus, let's use some freshly squeezed lemon juice. And then instead of sugar, I've got some blossom honey here. Now I've made it into a syrup, just adding 1 to 1, so it's easy to dilute. Yeah. And it's pretty much equal parts citrus to honey. And then lastly, I've got some jasmine tea here. This is freshly brewed. Now it's quite important. You can do this cold brew if you'd like, but if you're going to do that, then you have to leave it pretty much overnight. But it's about 5 grams per litre to build it. And that adds a really nice sort of grassy vegetable note in the background. And obviously the tea out in Asia is amazing, so it's really cool for me to be able to work with that. Just give that a quick stir. I do excuse I don't have an ice scoop out here, but this will be the next best thing. I want to see the garnish. So we're going to garnish it with some fresh citrus as well. Big thing about punch is garnishing with fresh fruit. Yeah. It's a part of being hospitable and showing your guests that they matter to you. So as much ice as you can there. The more ice you have in there, it doesn't really sound like the truth, but the more ice you have in there, the colder it's going to get, the slower it's going to dilute. So have a little stirrer. And then I'm going to garnish it with some fresh lemon slices. Wow, thank you. Thank you very much. That looks very, very refreshing. Cheers. For the good food, for the good drinks. Daytime drinking. Yeah. Cheers. The last thing about passion is all these glasses we're drinking from are maybe 50 to 100 years old. And it's my hobby, going in Europe on summer to a flea market and to buy them. And they're not expensive, but it's just fun finding these old glasses, and drinking all from different glasses is also unique and fun to share. So Yes. Yeah. Cheers. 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 I'm going to let you gentlemen sit. I'll prepare lunch if that's okay. Okay. Thank you very much. So Thank you. thanks. Enjoy. Alright, Yes, thank you. Please. Judy. Anh Long, anh cảm thấy cái món nước này nó có cái gì đặc biệt? Long không phải là người mà săn về rượu lắm. Khi mà uống cái loại này thì Long cảm thấy rất là thích because I love lemon Yeah. and lemongrass. Yeah. I love the smell, so Yes, it's the beautiful reason thing to why. have on top of that. Yes. It does add a nice fragrance to the drink as well. So. But always, I would, you know, use absolute Elix. The thing that I see a lot with cooking and certainly with drinks now is drinking less and eating less, but eating better. Yep. So using the best possible ingredients you Yeah. can. So that's, you know, as well as using the best ice and juicing things fresh and using fresh herbs, it goes as well as the Yeah, the smell. Elix makes everything smoother. Yes, I Even see. when you drink dry. Yeah, for sure. If you drink Yeah. it neat, it's perfect. Chắc chắn là ở đây đàn ông nhiều quá, mình cần bóng hình người phụ nữ đúng không anh? Ok, Long đang đợi điều đó. Xin mời Diễm My. Diễm My ơi, welcome Hello, to Bar Diễm My. Stories. Hello anh. Xin chào người đẹp. Dạ. Chào. This is Diễm My, Hi, I nice love to the meet you, actress Gareth. from Vietnam. My friend, she will be my second guest with Trương Thanh Long today. Amazing. This is Gareth Hi. Evans. Hello Gareth. He's the award-winning bartender from UK. He's gonna make us drinks from Absolute Elix. Something sour and sweet. Well, I think seeing as you're the special guest, we should make a special drink. Yeah. So we're going to make a version of a drink called a bee's knees. Bee's knees is normally honey, lemon and gin, but we're going to make it with Absolute Elix instead of gin, and then I'm going to use a few of these ingredients in here as well, because it's nice to have something a little bit aromatic and fresh Yeah, in there. great. So a little bit of galangal you go in there. I think this is galangal or ginger, and then 1 or 2 of these kaffir lime leaves. Oh, Just going to add a nice kind of aroma to it, and then a relatively healthy measure of Absolute Elix. do you drink a lot of? Mặt của em nó sẽ bị đỏ rất là nhanh. Nhưng mà em uống được. That's fine, don't worry about it, it's okay. Everyone's face, it's hot here, so But everyone's I'm face is gonna red, look so. more beautiful. Yeah, blushes. I love the blushes. So we're just going to give this a quick shake, and hopefully the shaker will open this time. And then garnish for this, again, I'm going to zest some lemon over the top, adds a lovely freshness like that. And then we will just float one of these little leaves on the top. So what is it called? Well, it's the bee's knees, so we'll just call it the Bee's knees. special guest. Business. Thank you Gareth. Okay. Cheers. Be Cheers. nice. Cheers. Cheers, guys. For Bar Skål. Stories. Cheers. Absolute Elix.
rất là ngon, có cảm giác chua chua ngọt ngọt và có cảm giác nó rất là fresh. Thank you very much. No worries. Thank you very Gareth. much for having Can me. I give you a hug? You can. I'm a Yes. bit sweaty, but okay. Thank you very much. Me too. I'm sweaty Thank too. you, Gareth. Okay, thank you very much, guys. Thank you Have a very good much for evening. having you here, and then we're gonna see you sometimes very soon in I Vietnam. hope so. Yeah. Thank you very much for having me. All right. Yeah. Thank you. Yeah, Thank you. See you, bye bye. Cheers. Ba loại khác nhau đó. Yep. Chú Thanh Long đã quyết định là liều mình đi chinh chiến cuộc thi The Face hôm nay. Ủa thiệt không? Em không biết hả? Thiệt hả? Trời ơi, sao mặt kìa. Thiệt. Hay Rồi, là anh em nói đăng đi. ký đi thi chung với anh cho vui Ủa, ta? Sao mà tự nhiên mọi người có vẻ ngạc nhiên người ta? Cuộc thi The Face mấy năm trước thì toàn là những gương mặt mới, đúng Còn không? đằng này anh là coi như là Anh là như lão là đàn. rất gạo cội rồi, mọi người ai cũng biết Biết rồi. là tự đặt hashtag gì không em? Đại ca. Anh thích thì anh đi thi thôi. Có thể là ở những cái vị trí mà Long đã từng làm, ví dụ chẳng hạn như là huấn luyện viên, hoặc là rồi xong nhiều khi là để chấm điểm chấm thi này nọ. Mình ngồi mình chấm người ta rồi thì bây giờ mình muốn cái cảm giác ngược lại là người khác nhận xét về mình. Huấn luyện viên của năm nay như mọi người đã biết Hoàng Yến, sau đó là Minh Hằng. Anh nghĩ sao? Em thích tại vì em thấy là vừa đẹp mà vừa chất, Hả? vừa thông minh nữa. Nên là em nghĩ là đây sẽ là một mùa Nếu rất là em là... sẽ vào đội nào? Em sẽ vào đội chị Minh Hằng. Thứ nhất là... Nữ quan quảng cáo. Đúng rồi đó. Chính xác. Nói thẳng ra là vậy luôn. Mình cũng muốn được như chị Hằng nữa không? Ừ. Muốn được nhiều tiền với chị Hằng thấy không? Giờ anh thì anh sẽ chọn ai? Long thích Hoàng Yến. Em thích Hoàng Yến, yeah. Do Long làm thời trang và Long biết Yến là một người rất là máu lửa. Thì Long nghĩ rằng là Long có một cái phần nó có hợp với lại Yến. Bây giờ mình già rồi xong mình cũng lên máu thì mình cũng máu lửa, vậy thì mình cũng cần một người máu lửa. Ý anh chọn Hoàng Yến cũng đúng. Mà em chọn Minh Hằng cũng đúng là tại vì Hoàng Yến là nghiêng về người mẫu, fashion, thời trang hơn. Còn chị Minh Hằng là có diễn viên nữa mà em là diễn viên. Thì nếu mà em chọn thì em sẽ chọn chị Minh Hằng thì nó sẽ đúng hơn cái hình ảnh của em hơn. Anh Trương Thanh Long bảo nói là nếu mà loại tôi ngay từ vòng đầu tiên thì thực ra là chương trình nếu vậy thì quá chán, rất là thách thức Rất là đánh. vì sợ ảnh ác vía. Khi phóng viên hỏi mình là có sợ ác vía của ban giám khảo không, thì Long nghĩ là thật ra thì mọi người sợ Long ác vía thì điều đó là cái điều mà không đúng. Long hiện giờ đang đứng ở vị trí của thí sinh thì làm sao mà có thể nói là ác vía của một cái người mà nhiều kinh nghiệm hơn. Tại vì khi mà Long đi thi thì Long nghĩ rằng là mình đang thiếu một cái thứ gì đó, và mình muốn coi thử là cái khả năng của mình tới đâu. Thì dĩ nhiên là khi mà Long chọn huấn luyện viên hoặc là huấn luyện viên chọn Long thì Long nghĩ rằng là những người đó họ cũng sẽ có những cái thứ mà hơn Long. Anh lớn tuổi hơn cả ba huấn luyện viên đúng không? Sao em cứ nhắc gì đó? Xin lỗi. Cái đó là điều quan trọng nhất. Sao em cứ nhắc Anh đến không cái bao giờ tuổi? đem đi đâu, không bao giờ đem chứng minh nhân dân em. Không. Vậy hả? Sợ đúng người ta rồi. thấy tuổi. Em cũng vậy. Nhưng mà ai cũng biết tuổi em rồi. Thật Nhưng mà ra thì- em là diễn viên 9X cho nên là À. 9 mấy cũng được. Em là Ok, 96, 97, ok. 98, Ok, 99 ok, cũng ok. được. Ghê thiệt. Em Dạ. 99 đúng không? Đúng, trời ơi. Thấy đúng tuổi ghê á. Và anh nhiêu, anh chín mấy? Anh 2K. Này ngàn luôn à. Anh từng làm việc chung với Hoàng Yến chưa? Rồi. Anh làm chung với Minh Hằng chưa? Rồi. Anh có nghĩ là nhiều khi anh sẽ được thiên vị hơn không? Cũng có tí. Nhưng mà cũng chính vì cái chữ thiên vị đó mà Long nghĩ rằng là đôi khi nó sẽ phản ứng ngược sang. Dạ. Tại giống như là mọi người sẽ nói Long được mọi người biết quá rồi, xong ai cũng thiên vị, thành ra tự nhiên đến lúc đó không ai chọn, đúng không? Anh kỳ vọng anh sẽ lấy được cái gì sau cuộc thi này? Lấy được giải thưởng. Ghê vậy. Đi thi là phải là giành quán quân, Ghê chưa? chứ đi thi để làm gì? Em cứ tưởng là anh nói đi thi là để người khác đánh giá anh, để anh biết lại con người anh nó có những cái ưu và cái khuyết gì chứ. Thì bây Tại giờ em là mới sau nói khi họ mà. đánh giá thì mình biết là ưu khuyết gì rồi, thì ví dụ như là dựa trên ưu khuyết đó mình lại càng phát triển nữa, thì để giành luôn cái quán quân cho nó khỏe. Anh có nghĩ đến chuyện là anh sẽ bị truyền thông lợi dụng tên tuổi của anh câu view không? Không, cái này là quyết định của Long chứ không phải là quyết định của bất kỳ một cái đơn vị nào nó mồi vào. Thật ra nghe nói cái lý do mà đi thi vào ở cái thời điểm này thì mọi người đều cảm thấy ngạc nhiên. Riêng bản thân Long thì Long cảm thấy đó là một cái quyết định mà nó bứt phá so với lại cái thời điểm của mình. Ví dụ chẳng hạn ai cũng nói Long là đến cái tuổi này rồi là phải như thế này, phải như thế kia, thì Long muốn phá bỏ cái định kiến đó. Có nghĩa là đến cái tuổi này không có cái rào cản nào nữa. Mấy năm sau anh em tụi mình vẫn đi thi được. Mấy năm mọi sau người. em sẽ đi thi qua hậu quý bà. Còn Diễm My nè, có một dự án nào mới sắp tới đây mà em chuẩn bị làm? Phim của em tên là Ong Kính Sát Nhân. Ừ. Đây là một bộ phim trinh thám hình sự, có một chút thriller hơi kinh dị chút xíu. Em đóng chung với anh Hứa Vĩ Văn với lại anh Thương Ngọc. Em đóng vai cô giáo. Cái Lần nhân đầu vật này. tiên trong cuộc đời em lên một cái nhân vật mà không có hề make up luôn. Rất là lo, tại vì từ đó giờ những cái bộ phim của em là toàn là có make up. Anh tưởng là em không bao giờ sợ cái chuyện mặt Ờ, chứ. Không có sợ thật,
Thế nhưng mà mình lên ảnh mà mình không có make up, mình vẫn cảm giác nó thiếu thiếu sao, tại mình cũng là phụ nữ mà. Và cái màu phim nó khoảng năm 1980 mấy á, nó hơi cũ một chút xíu. Và cái nhân vật của em nó sống rất là đơn giản ở bên ngoài và sống theo nề nếp của xã hội, thế nhưng mà bên trong thì rất là nổi loạn. Và sau cái cuộc phiêu lưu hành trình với lại anh Hứa Vĩ Văn á, thì cổ mới nhận ra là cổ sống thật với bản thân mình hơn là sống vì ý muốn của người khác. Phim này em phải khóc rất là nhiều. Và phim khi nào sẽ chiếu em? Sẽ công chiếu vào ngày 22 tháng 6. Một ngày rất là gần. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ đến với một cái phần tiếp theo rất là vui. Chơi game. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đến với trò chơi. Ở đây chúng ta có 5 shot là nước thường và 5 shot là nước thánh. Để nhìn coi biết chỗ nào Nhìn nước cũng không thường, biết được đâu, nước không thánh. được ngửi nha. Đức sẽ đặt câu hỏi, hai người sẽ cùng trả lời một lúc. Nếu hai người trả lời đều đúng thì Đức xin uống, mà người nào sai thì người đó uống. Ai trả lời sau là người đó bị. Ok. Đồng ý không? Vô. Ok. Vì sao Dustin dùng bút lông đen mà viết ra chữ đỏ? 1, Đậy nắp lỗ. 2, 3. Đậy nắp lỗ. Dùng cái bút lông đen nhưng mà viết cái chữ đỏ. Đỏ đỏ hỏi đỏ. À, trời ơi. Ôi. Hỏi ra cái lên môi nha. Hỏi đi. Hiểu chưa? Được, hỏi thì được, hiểu Đậy rồi. được, ok. Cái này chỉ cần suy nghĩ đơn giản nhất. Doraemon và Doremi chơi quảnh tù tì thì ai thắng? 1, 2, 3. Doraemon. Sai, không ai thắng hết tại vì tụi nó không có ngón tay đâu. Cái này uống được chưa? Trời Trời đất nhục nhã quá à. ơi. Em Rồi, 1, 2, 3 tưởng là ăn được. Doraemon là có thêm chữ N là thêm một ký tự thì cái số lượng của nó sẽ Nhưng mà em nhiều quên hơn mất Doremi. là hai đứa đó không có đứa nào có ngón tay hết á. 1, 2, 3 vô. Nước thường. Ha ha ha. Xong rồi để dưới này. Nước thánh rồi. Cầu gì là nguy hiểm nhất? 1, 2, 3. Cầu tiêu. Thiệt. Giống như là cầu cá đó, xong rồi lỡ mình đi xong rồi lỡ nó bị mục rỗng xong rồi mình té xuống ao. Em biết cái này là của đố mẹo, cái từ gì có cái chữ cầu ở trong đó là nguy hiểm nhất. Cầu dao. Trời ơi, sao mình nghĩ không ra, mình nghĩ tới đó luôn, mình nghĩ không ra vậy ta. Lại uống nữa hả? Ok, Yeah. À, cái này là nước thường rồi thì cái bên nó chắc không phải nước thường nữa đâu. Đúng rồi, nó mix and match. Đây. Từ. Chết rồi. 3 con vịt có mấy cái răng? 1, 2, Không có 3. răng. không có răng. Em chọn tiếp cho. Không, em lại À, chọn anh nước đó. Anh chọn đây, anh chọn rượu. Anh hay bóng rượu. Nước thường. Nước thánh. Một câu tiếp theo. Trên bàn có 3 quả táo, bạn lấy đi 1 quả. Vậy bạn có bao nhiêu quả? Một 1, quả. 2, 3. 1 quả. Quả. Anh thiệt là không có câu trả lời vậy, anh uống á. Anh uống. Nhanh á. Được rồi đó. Hiểu rồi đó. Vô rồi. Hiểu rồi phải không? Vô. Chúng ta còn 3 ly. Em nhanh quá. Vận tốc cây hoa anh đào rơi là bao nhiêu? Bằng không. 5 giây. Câu trả lời là bằng không. Mà Cây hoa hoa anh đào làm sao rơi? À được? trời Hoa anh đào. ơi. em chọn cho anh Chưa Long 1 ly. Jimmy giỏi quá, xuất sắc. Diệm My xuất sắc quá. Đúng phải là xì bùa. Nước thường hay nước thánh? Anh phải diệt Nước Jimmy đi anh nè. Thánh tiếp rồi. Diệt Jimmy nha. Thánh phải không? Chết rồi, anh 3 ly nước luôn hả? Phải thánh luôn. Thánh tiếp rồi. Vậy là còn 1 ly thánh trong đây. Còn 1 ly nước thường. 1 trong 2. Đúng rồi. 1 ly nước có 1 màu, 10 ly nước có mấy màu? 1, 2, 3. Một màu. Không màu. Nước đâu có màu đâu. Chọn mặt đỏ luôn kìa. Mặt đỏ luôn rồi đó. Em sẽ chọn cho anh ly nước này. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. 4 ly luôn ấy. Anh uống hết luôn đó. Jimmy vậy là thoát hết luôn đúng không? Yeah. Hồi nãy đang nói về cái phim mà Diễm My đang chuẩn bị tham gia. Nhưng mà hình như Diễm My còn có một công việc khác nữa. Em đang làm một cái vlog. Em đang làm một cái kênh YouTube về beauty tips, làm về traveling, làm về du lịch, làm về ẩm thực, về gym, yoga.
và đi du lịch. Là chắc chắn là lát nữa mọi người sẽ có thể đăng ký được cái kênh của em ở cuối chương trình. Anh sẽ có một cái link về cái sự nghiệp của em từ đó đến giờ. Em có thấy là mình hài lòng chưa, hay là em cảm thấy là mình quá may mắn mà mình cần phải bứt phá hơn nữa sự nghiệp diễn xuất á? Em nghĩ mình cần phải bứt phá hơn nữa. Ở Việt Nam mình á, nó khác so với ở nước ngoài á, đặc biệt là ở Mỹ á, thì em thấy là những người đạo diễn, những người diễn viên họ lớn tuổi, họ 40, 50, 60, thậm chí là 70 tuổi, họ vẫn tiếp tục đóng phim, họ vẫn tiếp tục làm ra những cái bộ phim ăn khách. Thế nhưng mà ở Việt Nam mình á, những người mà lên tới đỉnh cao rồi á, thì dường như họ chững lại đó và sau đó họ không có cái nào được hơn cái đó nữa, và từ từ thì khán giả không còn chú ý nhiều đến nữa. Mình chưa có lên được cái vị trí cao nhất thì đó cũng là một cái hay, là tại vì mình có động lực để mình cố gắng nhiều hơn, và cái hạnh phúc đó là một cái quá trình chứ không phải là một cái đích đến. Khi mà mình đạt được một cái gì đó, thí dụ như anh đi, anh mua được một cái túi nào đó anh mơ ước đi, nhưng mà khi mà anh sở hữu được một cái túi đó rồi, đúng không, thì anh đâu còn happy như là lúc mà anh mới mua được cái túi đó. Đó chính là lý do tại sao mà có nhiều người đạt được cái vị trí đó rồi thì họ không tiếp tục update, họ không tiếp tục học thêm. Anh Trương Thanh Long là đi thi The Face là em nghĩ là một quyết định sáng suốt. Em sẽ coi The Face bởi vì anh Trương Thanh Long. Đồng ý. Anh là phải làm drama lên cho em. Ghê quá. Nhưng mà em mong là ngoài cái drama là anh Trương Thanh Long sẽ đem đến những cái shoot hình chất lượng. Anh làm scandal cho em đi. Trương Thanh Long khỏa thân. Ủa, ổng chưa vì môi trường. Anh có thân nhiều mà. Chưa. Đó em lại cho khán giả. Không, em biết là anh 6 múi rồi. Cái dịp này là dịp để hợp pháp khỏa thân nè, để mọi người đồng ý, đồng tình mà không bị chửi. Em Đúng. có tin không? Đúng. Nói chung là cái chuyện trời mưa. Chạy ngay đi trước khi mọi điều gian tồi tệ hơn. Chạy ngay đi. Vì ở ngoài thời tiết dở ương ương cho nên là mình may mắn là mình có một không gian ở trong rất là đẹp. Nhưng mà mình ở đây mình sẽ có một trò chơi thà chết còn hơn. Mỗi người trong chúng ta sẽ có một sắp câu hỏi. Câu hỏi của Dustin là sẽ dành để hỏi Trương Thanh Long. Trương Thanh Long sẽ tạo câu hỏi cho Diễm My. Diễm My sẽ đặt câu hỏi cho Dustin. Nếu người trả lời không muốn trả lời thì phải ăn một món mà người đặt câu hỏi chọn. Còn nếu trả lời thì phải trả lời thành thật. Cái này không biết có dán chiên, Yeah. chiên hay là gì không? Em sợ nhất là con dán. Nói chung là trò chơi này là thà chết còn hơn. Nếu như mà mình không muốn trả lời thì mình thà mình chết. Và mọi người hãy nói là tôi chấp nhận luật chơi này. Tôi chấp nhận cuộc chơi này. Tôi chấp nhận lối chơi này. Yes. Sao? Tôi cũng chấp nhận cuộc chơi này. Và đây là các món. Và đây là các món. Trời ơi! Trời ơi, em biết ngay luôn mà. Chín rồi. Trời ơi, em biết ngay luôn. Mức độ khó của trò chơi này đã tăng lên gấp bội lần khi mà đồ ăn của chúng ta, những món ăn rất là ngon miệng. Đây là món bò cạp chiên giòn. Đây là món đuông dừa. Còn con kia là con rắn mối. Đây là con dế sữa. Đây là ve sầu Campuchia. Anh Trương Thanh Long đọc câu hỏi cho Diễm My. Và anh Trương Thanh Long chọn một món cho Diễm My. Bây giờ anh làm MC nha. Anh biết cái món rồi đó. Vừa mở ra mà nhảy giận lại đó. Ok. Em sẽ phải cắn cái con bò cạp và bỏ vô miệng. Bây giờ em trả lời hay không Ăn trả thì lời? có chết không anh? Không, đây là đồ ăn mà. Câu hỏi: mức cát xe khủng nhất mà Diễm My từng được nhận đó là dự án gì? Khó vậy ta. Em suy nghĩ trả lời hoặc là ăn. Nhất hả? Trời ơi. Bị đánh thuế thôi nha. Ghê. Ví dụ này hay nè, được hay nè. Nói em chọn ăn. Thôi anh hãy chọn thì món này. Dạ đi quá Em dễ phải rồi. cắn một con bò cạp trong cuộc đời của em một lần chứ em phải thử chứ. Gì con Bây bò giờ- cạp thiệt á hả? Bây giờ Bò cạp thiệt. Long mời. Long mời. Ăn từ cái gì, Long cái mời. đuôi hay là cái càng cũng được. Giòn ăn được hết nguyên con. Long mời. Ghê thiệt luôn á. One bite, một cắn thôi. Trời ơi, ghê Ủa thiệt hồi nãy luôn ai á. chấp nhận Ghê cuộc chơi này? luôn á. Không, đây là đồ Trời ơi, ăn. em rất là sợ con gì bò sát, giáp sát. Thôi bây giờ Nó mình có nhiều chân như vậy luôn hay á. mình làm cho đơn giản hơn tí đi hả? Có nên tha thứ cho phụ nữ không? Không, vậy chọn món khác anh. Anh hãy chọn cho em món nha. Một trong hai món này thì em có thể. Mỹ. Anh ít ăn. Con này là con rắn mối. Trời ơi, trời đất. Em chỉ cần cắn cho nó đứt là được rồi. Ghê quá. Cắn đứt xong rồi mày nếm rồi mới nhả ra nha. Trời ơi, ghê thiệt luôn á. Ghê Từ thiệt từ á, bình ghê tĩnh quá. nào. Bình tĩnh đi em. Để Ghê. Rồi bây giờ nha. Rồi ok. Sao chương trình giống hành xác diễn viên? Ok. Rồi. I can do it, I Hey, can you can do it. Yeah. Mà ngon mà.
Vô miệng rồi, vô miệng rồi, vô miệng rồi. Giỏi, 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 giỏi. Good. Ok, ok. Được. Chảy hết cả mồ Anh hôi thích rồi. em. Để em đọc câu hỏi cho anh. Chọn một món trước này nè. Ok. Dạ, nha. Anh Trương Thanh Long có phải là mẫu người lý tưởng của Dustin? Ý. Dustin chấm Thanh Long bao nhiêu điểm về độ hoàn hảo? Mọi người lý tưởng để làm gì? Để yêu. Ông yêu anh không yêu không yêu anh yêu nói một lời thôi. Nếu anh có yêu nói đi ngại gì. Trả lời được. Tất nhiên là nếu mà làm một người yêu thì quá tuyệt vời. 8.5 thôi. 8.5. 8.5. Tại vì chưa có ở chung, không biết gì hết. Vậy anh học sinh giỏi rồi đó. Ok, 8.5. Tới câu hỏi của anh Trương Thanh Long. Anh Trương Thanh Long hãy ăn cái con ve sò Campuchia. Một con luôn. Hãy kể tên một bộ phim dở nhất mà anh đã từng tham gia diễn xuất. Anh nói hay là anh ăn? Nói. Chơi thì chịu. Thức anh. Thật ra thì đó là một bộ phim của hãng phim Sơn Lâm Phim. Là một bộ phim mà Long tham gia và khi mà nhận kết quả thì thật sự là Long cảm thấy rất là bất mãn. Bất mãn vai diễn. Bất mãn vì vai diễn và bên cạnh đó thì hãng phim đó vẫn còn nợ tiền ca xe của Lan. Trời ơi. Trời ơi. Dạ. Ok. Bây giờ chưa trả luôn hả? Là bao Chưa lâu đã, rồi? phải đã hơn 1 năm rồi. Unreal. Yes. Cheers. Dã man quá vậy. Câu hỏi tiếp theo là của Jimmy đó. Bây giờ em muốn con ve đó nha. Ok, con ve được. Ok. Ve Campuchia. Sao Diễm My tội nghiệp quá vậy? Một bộ phim điện ảnh muốn mời Diễm My đóng vai chính sẽ phải chi trả bao nhiêu? Cô ba Sài Gòn đã trả cho My bao nhiêu? Trời ơi, sao ác giá vậy? phim? Trời ơi, sao cấu hai người dễ ẹt, cái cấu của em Đâu khó có như con vậy? nhiều lắm, ở đây là nó có mức độ khác nhau em. Nó trộn lẫn. Gì kỳ vậy? Sao bắt em ăn hoài Là kỳ mời em. vậy? Ủa em ơi trả lời đúng không? Mời em ăn. Thôi anh nghĩ em được ăn, em trả lời đi. Ăn luôn. Con này ngon béo. Nhắm mắt lại đi em. Ở trong nó có Há nhân. miệng. Ok. Không. Là vậy. Ok. Cái món không ai chọn nữa rồi. Ok. Để em đọc cho. Dustin kìa. Yeah. Em sẽ chọn cho anh Dustin món đuông dừa. Ok. Yeah. Món đó Dustin thích. Nếu được lựa chọn và thay đổi, Dustin sẽ yêu ai thay cho người yêu hiện tại? Dustin có muốn yêu một người khác, người đó là ai, tên gì? Trời đất ơi. Cái câu gì mà giống như là đốt nhà người ta vậy trời. Thì bây giờ em muốn ăn hay là em muốn trả lời? Ăn. Thấy chưa? Cái câu gì mà nó kỳ cục, nó thì nguy hiểm luôn á. Trời ơi, Cái đầu của nó đâm vô miệng á. ghê quá. Cái đầu này bén quá. Nó không anh miếng thôi. Có nước mắm. Chuyện là lòng. Ngọt cạn. Ok. Dù anh Long có vẻ không sợ gì hết luôn á. Là một nhà thiết kế thời trang, anh hãy xếp thứ tự của ăn mặc của những người sau theo thứ tự giảm dần từ đẹp đến xấu. Hoàng Yến, Phạm Hương, Minh Hằng. Anh ăn hay là anh trả lời? Trả lời. Coi chừng cái người huấn luyện viên đó sau này anh về đội của người đó đó. Anh thích An Phạm Hương. là nhất. Rồi anh ghét anh nha, ai mặc xấu nhất. Hoàng Yến. Dạ. Rồi em biết luôn. Chúc anh may mắn đó. Bây giờ đến em nha. Con đuông. Tên một bộ phim mà Diễm My thấy tệ nhất trong sự nghiệp diễn xuất của mình. Được, em trả lời. Wow. Được á. Lần này toàn những người Anh thích á. Đó là bộ phim Thiên Sứ 99. Phim đó em đóng với lại Không, Huỳnh Anh. Huỳnh Anh hả? Huỳnh Anh là phim đó có Ngô Kiến Huy, Mà Khổng em có Tú coi Quỳnh, lại, không có coi lại mấy Diệu lần. Lê. Halloween mà, sợ chưa? Tất cả là do pha lê chuẩn bị đó. Mọi người dùng tự nhiên nghe. Wow. Ngon quá ta. Bọn mình bày ra trò gì chơi đi. Được á. Cũng có lý đó. Mình chơi trò kể chuyện ma xoay vòng đi. Nghe hay á. Để mình bắt đầu trước nha. Cái trò máu me này là của cô không? Bây giờ tôi đã biết vì sao cô không có bạn. Bởi vì cô thích hù dọa người khác lắm mà. Đúng không? Tôi đã làm gì để mọi người phải đối xử với tôi như vậy chứ? Chỉ tại vì tôi sống trong một căn nhà mà mọi người đều đồn đại là có ma. Chỉ tại lúc nào tôi cũng chỉ có một mình. Một mình.
Tại vì phim đó em đóng rất là đơ, nữ hoàng mặt đơ. Phim đó là mới phim điện ảnh đầu tiên của em, lên hình mặt rất là to khủng khiếp luôn. Bây giờ coi lại nó trời ơi sao hồi xưa mặt mình như cái mông vậy, trời ơi kinh khủng khiếp. Phim đó thì em cũng không thích luôn. Nhưng nếu mà cho em một cơ hội đóng lại bộ phim đó, thời điểm này em có làm lại không? Làm tốt hơn không? Hay là em không nhận lời luôn? Nếu bây giờ thì em sẽ không nhận lời, nhưng mà nếu mà trước thời điểm đó thì em vẫn sẽ nhận lời. Tại vì đó là cái cơ hội đầu tiên của mình mà. Cái cơ hội đóng phim điện ảnh đầu tiên của mình mà. Anh thấy vậy là ok. Cũng có ngoại hình nhưng Dustin không tham gia đóng phim có phải do diễn xuất quá dở nên không ai mời. Có nhưng mà đóng vai mấy trai MC không à. Trả lời thật chứ sao giờ. Rất là thích đóng phim, nhưng mà như mọi người cứ nghĩ tới đó sẽ là nghĩ tới MC chứ không ai nghĩ tới diễn viên hết. Không biết làm sao để phá vỡ lời nguyền. Cũng đi cast chứ bộ, chung là cũng có đóng phim chung với anh Trương Thanh Long. Ở đây có nắng, cái đó là do duyên số đó. Như mọi người tự nhiên mình thích làm một công việc đó, nhưng chưa chắc công việc đó nó sẽ cho mình cơ hội, mà là một công việc khác nó sẽ đến. Ý là anh tự nhận là anh đóng dở quá không ai mời. Đóng dở quá không ai mời hết. Với lại không có hợp vai nào hết. Những người mà vai chính nam ở đây thì thường phải có cái nét là soái ca. Nó nhìn nó không có giống như nào anh? Người Việt Nam hoặc là người Hàn Quốc. Mà anh giống Nhật Bản. Nhật Bản chứ không phải Hàn Quốc. Cái gu nó khác chỗ đó đó. Anh nên qua Nhật đóng phim. Nhật cái dòng đóng phim mà khác. nó có nhiều tiền nhất. Anh phải thích cái dòng phim. Em có coi hả? Em biết thôi, em có kiến thức thôi chứ em không coi. Anh đóng thì em sẽ coi. Nếu mà em đóng anh coi không? Ok anh coi. Nếu em có yêu nói đi ngại gì. Kỳ lắm, không dám nhìn mặt nhau luôn. Trời ơi, đỏ đen tối quá à. Và câu hỏi cuối của anh Trương Thanh Long. Cho anh Trương Thanh Long ăn con Đuông dừa. con đuông đi. Anh đã từng ngoại tình bao nhiêu lần rồi? Anh cái này là có ngoại tình rồi. Ủa, câu này, Mới suy nghĩ như vậy câu luôn. này sao căng quá vậy? Anh có quyền ăn con đuông dừa, anh không phải trả lời. Bao nhiêu là ngoại tình luôn á. Là có con số Đếm gì đi, đâu. đếm đi. Đang suy nghĩ lại là như thế có gọi là ngoại tình hay không? Bây giờ anh đang quen với một người mà anh nghĩ cho người khác cũng gọi là ngoại tình luôn. Vậy thì rồi ok xong là công nhận. Mọi người có sure chắc chắn là khi mà mình quen một người đảm bảo là mình dành hết 100% công lực vào vậy người thôi đó. mình tính ngoại tình kiểu Mình không là tính ngoại mình tình. phải dating với người đó rồi mình phải nắm không? tay Vậy rồi thì có không đến mối nổi, này vậy kia. thì không. Vậy là không. Ừ. Em tin anh. Em tin đúng Hoặc không? là có thể là anh làm nhiều quá anh không nhớ. Không còn nhớ để mà đếm đó em. Ok. Vậy là trong chuyện này là Long thú nhận đúng không? Rồi, Ok, sao? rất là Rồi. yeah. Fun Vượt game. qua thử thách. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với phần văn nghệ phường. Welcome Tia Hải Châu và bạn guitarist Ghi. Hello. Tia sẽ đến đem với một cái ca khúc mà chắc chắn là Dustin nói ra mọi người sẽ biết. Đó là ca khúc đã được diễn trong bộ sưu tập Cô yêu dấu tại Việt Nam International Fashion Week Của nhà cái công trí. của anh Công Trí. Hôm đó em có đi. Cái bài hát đó rất là hay. Chị rất là thích cái nhạc của bài hát đó. Khi nào bài này có MV nhỉ? Em đang thực hiện MV và em hy vọng là ngày 22 tháng 6 này sẽ là ngày release luôn MV. Audio là ngày 22 tháng 6 được phát hành quốc tế trên cả iTunes, Spotify, Apple Music và Beatport. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ thưởng thức một cái version đặc biệt chỉ có Bar Stories, đó là một cái version acoustic với Ghi và Tia Hải Châu. Em muốn anh đến bên em ngồi xuống, hãy nắm tay em và hát. Nghỉ chân một chút thôi cho tình ai lạc vào giấc mơ không niềm đau. Em đã từng yêu say đắm bên ai chỉ cần người ấy thôi, nhưng bao mộng mơ cũng tan rồi, thiết tha nào cũng chỉ một thời. Nhưng anh đừng ai đến đây trao em nụ hôn đắm say, biết đâu em biết chốn thiên đàng, biết đâu anh vốn thích nhẹ nhàng. Mình sẽ là của nhau dù về đâu, mình sẽ là của nhau dù về đâu. Không gian này xoay quanh em,
chìm trong ánh mắt long lanh giọt nước trong. Em soi vào chính em, ánh mắt như dư bàn chân em mắt, ánh mắt biết nói làm em khô héo khi nghĩ mình cách xa. Muôn anh chỉ có em đã từng yêu say đắm, bên ai chỉ cần người ấy thôi. Nhưng bao mộng mơ cũng tan rồi, thiết tha nào cũng chỉ một thời. Nhưng anh đừng ai đến đây, trao em nụ hôn đến say. Biết đâu em biết chốn thiên đàng, biết đâu anh vốn thích nhẹ nhàng. Mình sẽ là của nhau dù về đâu, mình sẽ là của nhau dù về đâu. Anh thắc mắc là sao anh không Chí lại tìm đến em, hay là làm sao có kết hợp được, liên lạc với nhau để mà đưa bài hát của em vào show? Theo em biết là anh Công Trí đã tìm rất là nhiều DJ, producer cũng như là tìm đến anh Đức Trí để mà remix lại cái ca khúc Coco yêu dấu trong bộ phim Coco Chanel. Nó có cái đoạn nhạc ở trong đó là anh Trí rất là thích đoạn đó, mà em cũng thích đoạn đó. Nhưng mà anh DJ Minh Anh và anh Neo cho anh Trí nghe ca khúc Em Muốn. Anh Neo xài từ là anh bị dính luôn, cho nên là ảnh xài cái bài đó cho nguyên bộ sưu tập. Dạ. Bây giờ thì bài hát tiếp theo mời em. Đơn phương ca. Dạ. Anh không mang tình yêu đến bên. Trong giấc mơ em kiếm tìm, không mùi hương như lòng khao khát, không tình yêu tâm hồn sơ xác. Hoa không đua xác thêm, em cần anh gọi tên em để đóa hoa kia khoe sắc màu. Trăng ơi lên hộ em với, theo mây tâm tình chơi vơi, biết sao để nói ra. Nói rằng em nhớ anh, trong lòng không thôi nghĩ đến anh. Nói rằng em muốn anh, muốn cùng say đắm với anh. Rồi những ngày qua vắng anh, tim tổn thương như đánh mất chính em. Rồi nghĩ về anh thế thôi, nghĩ về ánh mắt bờ môi anh. Nghĩ về anh thế thôi, nghĩ về ánh mắt bờ môi. Em nghe mà em nổi thích cái nghe. Mọi người thấy sao, cho cảm nhận. Anh yêu em. Dữ dội. Không, rất là thích luôn. Đi chị rất là thích dòng nhạc chill, cho nên là Tia Hải Châu đã đánh trúng con tim của mình rồi. Chúc cho Tia sẽ càng ra nhiều ca khúc hơn và thấy được vẫn cột mát của em gặp lại em lần nữa trong Bar Story trong tương lai. Như vậy là Bar Stories hôm nay đã kết thúc với một cái phiên bản rất đặc biệt, có cả 3 khách mời cùng với một anh bartender là Gareth Evans, và chúng ta thấy là cái không gian ở đây á, có được là bởi cái sự support rất là lớn của anh Rudy, và đặc biệt cảm ơn bạn ghi guitar đã đến đệm đàn cho Tia Hải Châu. Hẹn gặp lại các bạn trong Bar Story lần tới. Bye bye. Cảm xúc của mình cảm thấy là rất là hào hứng. Tham gia chương trình với anh Dustin là một cái người có một cái nguồn năng lượng dồi dào và có những cái trò chơi rất là vui, nên là My cảm thấy là mình nhiều năng lượng hơn. Lâm hay có cảm giác là giống như lúc nào mình cũng bị gò bó trong một cái khuôn, nhưng mà khi mà tham gia Dustin on the Go thì mình được thoải mái trình bày ý kiến. Lâm nghĩ rằng những cái talk show thì nó nên làm cho khách mời cảm thấy thoải mái. Đó là những thứ mà cảm xúc mà Lâm nghĩ rằng là khó có một cái chương trình thực tế nào có được. Em xem khá là nhiều tập của Bar Stories, và trong đó mà em ấn tượng nhất là tập của chị Uyên Linh, tại vì Uyên Linh là idol của em. Ấn tượng nhất là mọi người vừa uống rượu và vừa nói chuyện cùng chia sẻ với nhau, thì đó là một khoảnh khắc rất là tuyệt vời. Em chúc cho anh Dustin sẽ có một chương trình thật là hay, thật là thú vị và càng ngày càng nổi tiếng, và hy vọng rằng trong tương lai gần anh sẽ là một nam diễn viên chính trong một bộ phim nào đó. Nhấn like Và subscribe. Dustin on the Go. Xin chào.